Em chào cả nhà, chúc cả nhà sức khỏe, đong đầy yêu thương nha. Gần Tết này công việc cũng hơi lu bu nên em ít ra video cả nhà. Xà lan này rất là chậm luôn. Rất là dài. Chở cát hả cả nhà? Nó có xì khói luôn. Tóc xì khói luôn cả nhà. Xì khói đen luôn. Rất là nặng luôn á. Căng tóc nhưng mà cũng còn cái tốc độ cũng chậm luôn á cả nhà, không có nhanh được. Tại vì nước ngược đó cả nhà. Nước cũng mới bắt đầu lớn thôi nên là phải tăng tốc mạnh để qua cái cua. Nước rất là mạnh luôn.
Cái cây gỗ này nhìn nó lạ nó cả nhà ha, cái mũi nó thẳng đơ luôn ha, nhìn nó đơ đơ ha. Cái cò đang ghé. Chiếc này thì cái mũi nó nhõng lên. Ghe Tết được sơn mới lên đẹp ha. Ghe này mới sơn nè, năm mới này sơn lên cho mới nè, Tết nè cả nhà đó, mới sơn luôn. Trên chiếc ghe đang mở nhạc cho nên em tắt tiếng. Tết mấy chiếc tàu gỗ này được sơn lại hết cả nhà, nhìn thấy đẹp.